Giới thiệu, bạn đang ở Pháp, đừng tại một trạm xe buýt và muốn mua vé, hoặc hỏi nơi bạn nên xuống. Bạn sẽ làm gì? Đừng lo lắng. Trong bài học này, chúng ta sẽ học những cụm từ và câu quan trọng nhất bạn cần để đi lại bằng xe buýt ở Pháp một cách dễ dàng. Chúng ta sẽ đề cập đến cách mua vé và nói chuyện với nhân viên bán vé, cách hỏi về lịch trình xe buýt để đến đúng giờ, cách hỏi về các điểm dừng để không bị lạc trong một thành phố mới, cách tương tác với hành khách và tài xế trên xe buýt. Hãy lắng nghe kỹ và lặp lại các câu sau tôi để bạn có thể sử dụng chúng một cách tự tin khi ở Pháp. Hãy bắt đầu nào. Mua vé. Où puis-je acheter un ticket de bus? Tôi có thể mua vé xe buýt ở đâu? Vous pouvez acheter un ticket au guichet ou à bord du bus. Bạn có thể mua vé tại quầy vé hoặc trên xe buýt. Combien coûte un ticket de bus? Vé xe buýt có giá bao nhiêu? Un ticket coûte 2 euros pour un trajet simple. Một vé có giá 2 euros cho một chuyến đi. Y a-t-il un tarif réduit pour les étudiants? Có giảm giá cho sinh viên không? Oui, les étudiants bénéficient d'une réduction de 50%. Có, sinh viên được giảm 50%. Faut-il valider le ticket avant de monter? Tôi có cần xác nhận vé trước khi lên xe không? Oui, vous devez la valider à la borne située à l'entrée du bus. Có, bạn phải xác nhận vé tại máy ở cửa xe buýt. Puis-je acheter un abonnement mensuel? Tôi có thể mua vé tháng không? Oui, il est disponible au guichet et en ligne. Có, vé, có sẵn tại quầy vé và trực tuyến. Mèo. Ở Pháp, bạn luôn phải giữ vé sau khi xác nhận vì nhân viên kiểm tra có thể yêu cầu bạn xuất trình bất cứ lúc nào, tránh bị phạt nhé. Acheter des billets. Où puis-je acheter un ticket de bus? Vous pouvez acheter un ticket au guichet ou à bord du bus. Combien coûte un ticket de bus? Un ticket coûte 2 euros pour un trajet simple. Y a-t-il un tarif réduit pour les étudiants? Oui. Les étudiants bénéficient d'une réduction de 50%. Faut-il valider le ticket avant de monter? Oui. Vous devez la valider à la borne située à l'entrée du bus. Puis-je acheter un abonnement mensuel? Oui, il est disponible au guichet et en ligne. Hỏi về lịch trình xe buýt. À quelle heure passe le prochain bus? Mấy giờ xe buýt tiếp theo đến? Le prochain bus arrive dans 10 minutes. X xe buýt tiếp theo sẽ đến trong 10 phút. Le dernier bus part à quelle heure? Mấy giờ xe buýt cuối cùng khởi hành? Le dernier bus part à 23 heures. Xe buýt cuối cùng khởi hành lúc 23 giờ. Ce bus circule-t-il le dimanche? Xe buýt này có chạy vào Chủ nhật không? Oui, mais avec une fréquence réduite. Có, nhưng tần suất ít hơn. Où puis-je consulter les horaires des bus? Tôi có thể xem lịch trình xe buýt ở đâu? Vous pouvez le voir sur l'application mobile ou aux arrêts de bus. Bạn có thể xem trên ứng dụng điện thoại hoặc tại các trạm xe buýt. Y a-t-il des bus la nuit? Có xe buýt đêm không? Oui, les bus de nuit circulent jusqu'à 2 heures du matin. Có, xe buýt đêm hoạt động đến 2 giờ sáng. Mèo. Hãy sử dụng các ứng dụng như Reti, Pi hoặc Moovit để theo dõi lịch trình xe buýt và tránh phải cho quá lâu tại trạm. Se renseigner sur les horaires des bus. À quelle heure passe le prochain bus? Le prochain bus arrive dans 10 minutes. Le dernier bus part à quelle heure? Le dernier bus part à 23 heures. Ce bus circule-t-il le dimanche? Oui, mais avec une fréquence réduite. Où puis-je consulter les horaires des bus? Vous pouvez le voir sur l'application mobile ou aux arrêts de bus. Y a-t-il des bus la nuit? Oui. Les bus de nuit circulent jusqu'à 2 heures du matin. Hỏi về điểm dừng xe buýt. Où dois-je descendre pour aller au centre-ville? Tôi nên xuống ở đâu để đến trung tâm thành phố? Descendez à l'arrêt Place Centrale. Xuống tại trạm Place Centrale.
Ces bus s'arrêtent-ils à la gare? Xe buýt này có dừng tại ga tàu không? Oui, l'arrêt est juste en face de la gare. Có, chăm dừng ngay trước ga tàu. Quelle est la station la plus proche du musée? Tram Dung Gan Nyut Vue Bảo tàng là gì? L'arrêt Musée National est à 200 mètres. Tram Musée National, CAC 200 mètres. Y a-t-il une correspondance avec la ligne 5? Có tuyến nào kết nối với tuyến số 5 không? Oui, vous pouvez changer à l'arrêt Centre Commercial. Có bạn có thể đổi tại tram Centre Commercial. Combien de stations avant mon arrêt? Có bao nhiêu trạm dừng trước trạm của tôi? Il reste encore 3 arrêts, còn 3 trạm nữa. Mèo. Nếu bạn không chắc chắn khi nào nên xuống, bạn có thể lịch sự hỏi tài xế hoặc hành khách khác. Excusez-moi, pouvez-vous me dire quand je dois descendre? Xin lỗi, bạn có thể nói cho tôi biết khi nào tôi nên xuống không? Điều này sẽ giúp bạn không bị lộ trạm dừng, đặc biệt là trong một thành phố xa lạ. Demandez des informations sur les arrêts. Où dois-je descendre pour aller au centre-ville? Descendez à l'arrêt, place centrale. Ce bus s'arrête-t-il à la gare? Oui. L'arrêt est juste en face de la gare. Quelle est la station la plus proche du musée? L'arrêt Musée National est à 200 mètres. Y a-t-il une correspondance avec la ligne 5? Oui. Vous pouvez changer à l'arrêt Centre Commercial. Combien de stations avant mon arrêt? Il reste encore 3 arrêts. Trên xe buýt, ce siège est-il libre? Ghế này có trống không? Oui, vous pouvez vous asseoir. Có, bạn có thể ngồi. Pouvez-vous baisser le volume de votre musique? Bạn có thể giảm âm lượng nhạc xuống không? Bien sûr, excusez-moi. Tất nhiên rồi, xin lỗi nhé. Où sont les boutons pour demander l'arrêt? Nút bấm để yêu cầu dừng xe ở đâu? Ils sont situés à côté des portes. Chúng nằm bên cạnh cửa xe. Ce bus est-il climatisé? Xe buýt này có điều hòa không? Oui, mais la climatisation est réglée est réglée automatiquement. Có, nhưng điều hòa được cài đặt tự động. Merci de faire attention à vos affaires. Xin hãy chú ý đến đồ đạc của bạn. D'accord, merci du rappel. Được rồi, cảm ơn vì đã nhắc nhở. Mèo. Luôn chú ý đến đồ dùng cá nhân của bạn khi đi xe buýt, đặc biệt là ở những nơi đông người, vì có thể có kẻ móc túi. Dans le bus. Ce siège est-il libre? Oui. Vous pouvez vous asseoir. Pouvez-vous baisser le volume de votre musique? Bien sûr, excusez-moi. Où sont les boutons pour demander l'arrêt? Ils sont situés à côté des portes. Ce bus est-il climatisé? Oui. Mais la climatisation est réglée automatiquement. Merci de faire attention à vos affaires. D'accord. Merci du rappel. Nói chuyện với tài xế xe buýt. Bonjour, xe bus va-t-il à la mairie? Xin chào, xe buýt này có đi đến tòa thị chính không? Oui, descendez à l'arrêt Hôtel de Ville. Có, xuống tại trạm Hôtel de Ville. À quelle heure arrivez-vous au terminus? Mấy giờ xe buýt đến bên cuối? Nous y serons dans 20 minutes. Chúng tôi sẽ đến đó trong 20 phút nữa. Y a-t-il des correspondances avec le métro? Có kết nối với tàu điện ngầm không? Oui, à la station Gare du Nord. Có tại ga Gare du Nord. Puis-je descendre ici, s'il vous plaît? Tôi có thể xuống đấy không làm ơn? Désolé, mais l'arrêt n'est pas autorisé ici. Xin lỗi, nhưng không được phép dừng ở đây. Merci et bonne journée. Cảm ơn và chúc một ngày tốt lành. Mèo. Khi nói chuyện với tài xế, hãy luôn lịch sự và sử dụng những cụm từ như s'il vous plaît, làm ơn, và merci, cảm ơn, để thể hiện sự tôn trọng. Parlez au chauffeur de bus. Bonjour. Ce bus va-t-il à la mairie? Oui. Descendez à l'arrêt Hôtel de Ville. À quelle heure arrivez-vous au terminus?
Nous y serons dans 20 minutes. Y a-t-il des correspondances avec le métro? Oui, à la station Gare du Nord. Puis-je descendre ici, s'il vous plaît? Désolé, mais l'arrêt n'est pas autorisé ici. Merci et bonne journée. Mots utilisés dans cette leçon. Billet, vé, horaire, lịch trình, arrêt de bus, trạm xe buýt, correspondance, thứ tự, siège, ghế, terminus, nhà ga cuối cùng, chauffeur, tài xế, passager, hành khách, validé, để xác thực, tarif, giá, itinéraire, hành trình, guichet, phòng bán vé, carte de transport, thẻ đi lại, monnaie, tiền mặt, espèce, giống loài, retard, trì hoãn, fréquence, tính thường xuyên, transport en commun, phương tiện giao thông công cộng, climatisation, máy điều hòa, bouton d'arrêt, nút rung, application mobile, ứng dụng di động, information voyageur, thông tin du lịch, abonnement, đăng ký, tarif réduit, giảm giá, validation. xác thực. Bài tập. Làm thế nào để hỏi ghi avec xe buýt? Làm thế nào để hỏi khi nào chuyến xe buýt tiếp theo sẽ đến? Bạn sẽ nói ghi nếu không biết phải xuống. Ô giáo và muốn họ tại sẽ giúp cho. Làm thế nào để hỏi xem chọn gọi bên cạnh có con trong không? Bạn nên sử dụng câu nào để hỏi tại sẽ xem xe buýt cho đi trên cái tàu không? Exercice. Comment demander le prix du ticket? Comment demander l'heure du prochain bus? Que dire si vous ne savez pas où descendre et avez besoin de l'aide du chauffeur? Comment demander à quelqu'un si le siège à côté de lui est libre? Quelle phrase correcte utiliser pour demander au chauffeur si le bus va à la gare? Jap An. Combien coûte un ticket de bus? VC Buit Gia Bao Nieu. À quelle heure passe le prochain bus? Chuyeng She Buit Tiep Teo Se Jen Luk Meigyo. Pouvez-vous me prévenir quand on arrive à l'arrêt Opéra? An Chico de Bao Cho Toi Ki Jen Tram Opéra Kong. Ce siège est-il libre? Cho Nai Kon Trong Kong. Ce bus va-t-il à la gare? Se Buit Nai Ko Ji Jen Gatao Kong. Réponse. Combien coûte un ticket de bus? À quelle heure passe le prochain bus? Pouvez-vous me prévenir quand on arrive à l'arrêt Opéra? Ce siège est-il libre? Ce bus va-t-il à la gare? Ôn tập nhanh với bình luận. Combien coûte un ticket de bus? Câu hỏi này rất quan trọng để biết giá vé trước khi lên xe, đặc biệt là khi bạn đang ở một đất nước mới. À quelle heure passe le prochain bus? Hỏi về lịch trình xe buýt giúp bạn lên kế hoạch thời gian và tránh bị trễ. Ce siège est-il libre? Lịch sự hơn khi hỏi trước khi ngồi cạnh ai đó trên xe buýt. Pouvez-vous me prévenir quand on arrive à l'arrêt Opéra? Một cách tuyệt vời để nhờ tài xế giúp đỡ nếu bạn không chắc mình phải xuống ở đâu. Ce bus va-t-il à la gare? Rất hữu ích để xác nhận bạn đang đi đúng tuyến xe buýt trước khi bắt đầu hành trình. Kết luận, bây giờ bạn đã có tất cả các câu cần thiết để đi xe buýt ở Pháp một cách dễ dàng. Đừng quên lặp lại các câu theo tôi. Thực hành là chìa khóa để thành thạo ngôn ngữ. Hãy cho tôi biết trong phần bình luận. Bạn nghĩ mình sẽ sử dụng câu nào đầu tiên khi đến Pháp? Bạn đã từng có trải nghiệm nào với giao thông công cộng ở Pháp chưa? Tôi rất muốn nghe câu chuyện của bạn. Và nếu bạn thích bài học này, đừng quên nhận thích và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những bài học tiếng Pháp thú vị và dễ hiểu trong tương lai.